vẫn bắn mặn. Đó, anh nó qua anh phụ chị nè. Mưa tới, dễ mưa đâu mưa tới. Này Sài Gòn mưa to quá, mấy này mùa mưa. Năm nay mấy tháng này tháng mùa mưa mà. Hình như năm nay nó mưa trễ đúng không? Mình thấy trễ chứ mấy năm rồi mưa. Hôm nay nó nắng nhiều hơn. Nắng nhiều hơn. Như này bà con buôn bán cực khổ lắm, nếu mà buôn bán nắng nhiều hơn. có dịp đi ngang qua đây thì ghé ủng hộ chị Phụng nha cô chú, hoặc là cô chú gọi điện cho chị Phụng sẽ ship tận nơi đến cho quý cô chú anh chị. Điện thoại của em ở nhà là 0933 652 215 cho cả nhà. Ở đầu video thì em cũng có quay cái số điện thoại của chị á, thì chị vừa mới chưa đọc đó, thì cô chú cứ không đến được thì cứ gọi. Bên em có bắt Grab ship luôn á cả nhà. Book Grab ship luôn, ship toàn quốc á. Dạ. Nhìn hũ mắm nêm mắm mấy đỏ đại đầu mắm nêm. Hũ đây là mắm này là chị múc ra chị bán nha, có không? Hũ này nó hũ này. Ủa cái hũ này em thấy cái màu nó khác chị Phục. Cái đó không có ớt nha. À cái này là không cay hả? Còn cái kia là cay. Đó, rồi cái kèo. Rồi, đã không cô chú? Đó, hũ cái này là cay, còn hũ cái này không cay. Thơm lắm. Cái này mà chấm với nhiều loại thịt heo rồi đó là hấp dẫn lắm đó nha. Thịt luộc rồi. Thịt luộc gì kìa. Cái bạn đó. Bạn đó hay là con gái ngồi? Con gái mới bán, gái mới ra giờ mình dạy cũng phụ. Dạ. Tên Nghĩa nó tỉnh luôn đi, nhập chung luôn đi. Mấy bữa là thấy con gái ngồi đây bán mà. Có hồi đi làm đi ngang qua xong đó là thấy. Lên chụp hình nhập vô chung luôn đi. Dạ. Mùa nào bán trái cây đó anh? Mùa này là bán mặn chứ ăn giải ha. Sao không bán sầu riêng? Sầu riêng nói chung là khó ưa lắm, không có quen. Khó lắm, không có chiên. Cái nào đúng là nhiều người thì ấy, với sầu riêng mà không chiên cũng khó bán. Dạ. Không chiên là khó bán lắm, với lại nữa khó tìm nguồn á, thui không được. Mình không có bị sượng lạc rồi đó, trời ơi đau đầu lắm đó nha. Mình không biết nó như thế nào, nhiều lúc nhiều người chuyên nghiệp người ta cũng không biết luôn á. Thì nó nằm ở trong rồi đó. Ví dụ như một vườn của mình hái một trái hai trái đi, mình thử nó ngon, nhưng mà có nhiều lúc có cây khác nó không ngon thôi. Còn trái cây thì dễ. Đó, ăn cách qua mua cỏ kìa. Mắm nêm. Hôm bữa mẹ anh có mua rồi. Anh không biết nói tiếng Việt. Rồi em không biết nói tiếng Anh nên chỉ cái này. nhớ là mình có ni thôi. Ngôn ngữ cơ thể. Cái anh này với mẹ anh này cũng coi YouTube mà biết nghe đến đây. Dạ hả? Dạ ở trên chung cư này mà. Dạ. Ý là về Việt Nam á, ở đây mua. Dạ. Chắc là nhiều tiền. Mua ăn trưa. Rồi. Đó anh biết giá 100.000. Đúng rồi, anh biết giá đâu nghe. Anh biết giá, anh mua rồi. Anh mua rồi, anh biết giá. Cho nên anh biết giá. Ở trong chung cư đó có người ta hay là trung tâm công nghệ đó hả? Đâu, chung cư lớn mà, chung cư Lê Đại Hành mà anh. Ở dưới là trung tâm thương mại chứ, tên là lớn. Dạ. Mua em được cái này nữa 4 lượt. Mua em được 4 lượt. 40.
tục à? Mua 4 lần rồi. 4 lần à? Đó anh khách mua. Dạ. Em lấy luôn nha. Anh lấy còn nhiều. Dạ hộp 50. Dạ. Vậy em bỏ cho mình cho anh nha. Bỏ vô trong bịch luôn. Dạ. Dạ đúng rồi, anh ăn gì cũng được đó. Dạ. Anh ơi, gửi cuốn anh mắm nêm cho sao? Mắm nêm bỏ chai luôn vậy. Dạ. À, mắm nêm em không bỏ chai. Cái này là em Bây giờ múc bịch mua nha. nguyên chai á đem về luôn. À mua chai. Ý là em múc bịch nhanh được không? Mắm nêm chị cũng bán chai. Múc bịch nhanh vậy có không? À. Nhưng mắm nêm là bao nhiêu chai luôn chị? Cũng 40 mà. Cũng 40 phải không? Dạ. Ừ. Còn chai bự thì mới 50. Dạ trái bự là 50. Đó đây bán nè. Do lo làm mấy cái đồ nhiều quá. Dạ. Cái nào anh? Dạ cuộc sống Sài Gòn TV, cuộc sống văn hóa ẩm thực. Ông đi về là hả? Con gái rồi kia nè. Con gái ra ông đi về liền. Có con gái phụ rồi ông về ăn cơm chứ. Tại con bỏ thằng nhóc ở nhà. À. Gái lớn chưa? Thằng có mấy rồi? Dạ học năm 2, đứa học năm 2, đứa học năm 3. Ủa lớn hết rồi. Lớn rồi. Thằng nhóc. Chị Phụng lớn rồi mà. Học trường nào? Dạ con bé này học ở Gò Vấp. Rồi nhất là đại học công nghiệp hả? Dạ. Còn bé kia học ở trường Hồng Bà có Bình Thạnh. À. Con bạn thì gần đây. Hai đứa mà đang học có mùa mà nó học phí ngon ha. Đuối hả? Sướng không? Thì có bán gỏi mà đủ tiền mà cho con học hai trường đại học các bạn. Ủa hai đứa đuối mà Giỏi quá không? Quá là giỏi. Phí dữ lắm nha. Học phí ghê lắm á, học phí đại học Hồng Bàng bữa nay là một mùa là hình như một kỳ là 4-50 gì đó không chị? Cao lắm không? 70. Kinh không? 70 là một năm á hả? Dạ dạ đúng rồi anh. Học phí kinh khủng lắm. Bữa nay mấy trường đại học học phí cao lắm. Cái gì ta? Ừ. Có 5-6 cục cũng có. Năm Tùy theo á. tùy theo lớp đúng không? Tùy theo ngành thì lắm. Anh ở gần đây không anh? Anh ở gần đây không? À dưới Kỳ Gõ hả anh? Dạ. Anh trai từ dưới Kỳ Gõ lên mua gỏi chị Phụng nè. Vậy là Rồi chúc anh trai ăn ngon miệng nha. dạ ăn hoài thì ghé mua ăn hoài à. Dạ. Luôn á. Dạ. Ghiền luôn á. Ghiền luôn anh hả? Dạ. Ghiền gỏi hay ghiền không đây? Ở ghiền gỏi lắm thôi. Ghiền gỏi thôi à? Có gì vợ chửi mốt hồi chợ không có ghé mua nữa chứ. Hả? Nói bậy bạ không biết đó, vợ không có ghé mua chứ. À. Mắc mối luôn, vô tình vô tình mất mối đúng không? Vậy là tính ra là một tháng học phí cũng có cả chục triệu luôn. Ừ. dạ, không anh đóng theo quý nè. Không nhưng mà mình tính bình quân Quý. ra. Cái đó em không biết nữa, không biết tính vậy. Tại vì nói chung em không biết chữ gạch á. Ừ. Chứ kêu quý đóng theo quý. Lo hai đứa học đại học là đuối lắm. Hai đứa cùng một lúc. Con bé đó thì chuẩn bị lên năm 2, còn con bé lớn ở nhà chuẩn bị lên năm 3. À. Còn thằng út thì chuẩn bị lên lớp 4. Dạ. Coi ráng anh em ba đứa nuôi. Đứa dần. Ráng vài năm đi làm mới nuôi lại. Không, em không cần. Nó có nuôi không biết nữa, cái đây kêu là bên xưa nha các bạn. Mình không cần cái chuyện đó, mình không có suy nghĩ tới cái đó. Dạ. Trời, Ba mẹ nào cũng vậy thôi, ba mẹ nào cũng vậy. Đúng. Giống như bọn em đây cũng vậy đâu, chưa có giúp được gì cho ba mẹ. Để mình còn làm được thì mình nuôi lo con thôi. đúng rồi, ba mẹ kêu nữa chứ còn sức khỏe còn làm được. Mấy nó ngoan. Bọn con cứ lo cho con cái bọn con thôi. Lo ráng mà làm lo cho con cái. Dạ. Bây giờ ba mẹ không có còn sức khỏe nữa thì khác. Đó là
có tiêu đồ đặt ngang Quân Long. Có tiêu đề chứ. Có tiêu đồ nói nha. Ủa chị Phụng nuôi mấy đứa con đại học Mấy mới vậy? Học giỏi. Nó không biết lên chửi em thấy bà. có đi chửi đâu, cho nên là chị ấy mà Hết. khen chứ chửi gì, ai chửi. Nhiều cô chú anh chị giỏi lắm nha, bán vỉa hè hoặc là bán hủ tiếu gõ hay là bán nước thôi, nhưng mà mỗi người có một cái nghề mà. Chụp quá chị ơi. Với lại nữa là nuôi con ăn học. Bất ngờ chị Phụng chia sẻ về hai con gái đang học đại học mà cũng như là chị với anh bán để nuôi con. Bữa nay có khách cái lúc nào mà ăn nhiều nhất là mấy hộp chị Phụng? Có cái anh kia ở bên Mỹ á, mấy tháng vừa trước anh mới về đây á, anh ăn ngày 3 hộp luôn. Ngày 3 hộp à? Dạ. Ôi ăn chỗ đã hả? Dạ, ảnh về đây anh đi chơi á. Dạ. Rồi anh nói không phải là ăn lừng nha, giống như mua người 2-3 hộp vậy đó. Dạ. Thế ăn xong rồi chắc cũng chưa vậy ăn tiếp vậy. Em bán khách nhờ con chú anh chị. Dạ. Đó, chị Phụng rất là dễ thương, nói chuyện rất là dễ thương. Về thôi về là Và chiếc xe Jeep đẹp quá trời luôn không? Chiếc xe đó 4-5 tỷ đó nha. 4-5 tỷ anh Hà. Tiếp 7 bạn. Xe Mỹ.